làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Cũng như mọi khi thì hôm nay khu nhà Tân có xây dựng cho nên là rất là ồn ào. Cho các bạn nhìn thấy cái gương mặt của Tân bây giờ nó cũng không có tươi cho lắm, là vì cái tiếng ầm ầm nó cứ kéo dài mỗi ngày làm mình rất là nhức đầu. Hôm nay thì khoe cái mái tóc này ra để các bạn có thể thấy được cái nhung nhang khi mà gỡ nón. Bây giờ thì vô câu chuyện ngày hôm nay. Câu chuyện hôm nay là một cái câu chuyện mà Tân kể về một cái chuyến đi Đài Loan. Thì cái chuyến đi này nó có liên quan đến Tân, nhưng mà cũng không phải ảnh hưởng đến Tân nhiều, mà nó ảnh hưởng đến một cái nhóm múa. Thì các bạn, những ai mà có nghiên cứu hoặc là có làm trong cái ngành showbiz thì các bạn biết có rất nhiều những cái nhóm nhạc hoặc là ca sĩ, tuy là họ không có name nhưng mà cái công việc đi diễn của họ thì họ có khả năng diễn ở các nước vòng vòng trong khu vực, như là Singapore hay là Malai. Và có một thời gian thì các cái nhóm hát đi diễn ở Singapore rất là nhiều, và những tụ điểm bên đó họ mời thì cũng xảy ra rất là nhiều cái tệ nạn, mà đó là lý do mà tại sao một số nhóm nữ sẽ bị cấm khi mà qua Singapore. Thì câu chuyện hôm nay tôi không có kể về cái chuyện những cái nhóm đi diễn ở nước nào, Singapore hay gì hết, mà nó liên quan đến một cái nhóm múa. Tại câu chuyện nó rộng hơn các bạn đang nghĩ. Để mà một cái nhóm hát không có tên tuổi, để có thể qua được một quốc gia khác diễn thì phải qua một cái công ty hoặc là một cái nơi nó bảo lãnh để bạn có thể qua bên đó để diễn. Mặc dù đi qua Sing, qua các nước trong khu vực thì không có cần phải xin visa, nhưng mà bạn có kinh doanh mà làm ăn trên nước người ta thì người ta sẽ liên hệ với công ty hơn là liên hệ với cá nhân. Thì đó là những gì Tân được biết vào cái thời điểm đó. Thì đây là một cái chuyến đi ở Đài Loan. Thì cái người anh này của Tân bây giờ thì Tân không biết ảnh ở đâu, nhưng mà hồi trước thì ảnh là một trong những cái người trưởng vũ đoàn múa, và ảnh có làm cái nhóm nhạc. Cái nhóm nhạc ảnh gồm 3 nữ. Còn riêng cái nhóm nhạc cái lợi thế của nhóm nhạc này là vì ảnh là người trưởng vũ đoàn múa, cho nên là có cả những người đi múa phụ họa phía sau. Thì ca sĩ nào cũng vậy, đi hát những bài nhạc sung hay là những bài mà muốn là bốc lửa thì phải có một số vũ đoàn ở phía sau người ta nhảy. Thì đây là một lợi thế của nhóm, nhưng mà cái nhóm này nó không có nổi tiếng, chỉ được một cái đẹp thôi. 3 bạn này rất là đẹp, 3 bạn gái rất là đẹp, và đi qua bên Đài Loan để mà diễn. Thì vào cái thời điểm đó anh này muốn PR tên tuổi cho cái nhóm hát của mình. Tại vì cái vũ đoàn của ảnh thì nó ok rồi, công việc khá ổn định, nhưng mà nhóm hát thì mới được thành lập. Thì khi qua Đài Loan diễn ảnh muốn mời Tân theo để mà chụp hình cho cái ekip đoàn của ảnh đi. Thì các bạn biết khi qua bên đó thì tới cái chỗ đó người ta mới nói một chuyện rằng là người ta không có đủ phòng cho nhóm múa. Người ta chỉ có phòng cho ca sĩ và phòng cho những cái người quan trọng, ví dụ như là bầu show hay là manager, quản lý cái nhóm đó thì có phòng đủ thôi. Tại cái chỗ đó nó không phải là một cái nơi gọi là cũng là sầm uất gì. Thì những cái người mà Việt Nam của mình lưu trú tại bên đó, người ta tổ chức cái văn nghệ, người ta mời qua. Thì trước cái tình hình đó thì nhóm múa sẽ phải ngủ ngoài xe, là ngủ ở ngoài xe đoàn. Đó là chiếc xe mà 45 chỗ thì mà xe bên Đài Loan thì người ta không có mở cửa kiến. Cái cửa kiến dường như là nó bít luôn, cho nên là rất là khó chịu, nhưng mà vẫn phải ngủ. Tại vì ngủ khoảng 1-2 đêm như vậy để mà đi kiếm tiền. Thì khi đến đó cái chỗ mà để mà hát ca hát thì là những cái cô chú anh chị ở đó cũng đang tập luyện, cho nên là cái sân khấu đó không có đủ chỗ luôn.
là cho nhóm múa lên tập cùng ca sĩ. Cho nên là lúc này thì cái anh mà trưởng nhóm múa mà mời Tân theo đó, ảnh tỏ ra khó chịu. Thì anh mới nói ban tổ chức của bên đó, ban tổ chức bên đó mới sắp xếp cho ảnh một cái chỗ để mà tập. Thì họ chỉ ảnh đến một cái căn chung cư. Cái chung cư này đó là chung cư bị bỏ hoang. Thì lúc mà mình đi tới á, thì mình nhìn cái chung cư này mình chỉ thấy có một mặt thôi. Tại vì nó chung cư nó rất là bự, nó chỉ có một mặt thôi. Và nó có tổng cộng á, là 5 tầng. Và đặc biệt á, bạn nhìn từ bên ngoài thì bạn thấy nó rất là sập xệ. Nó như là những cái chung cư mà cũ cổ ở trong khu quận 5 của mình vậy đó. Nhưng mà nó là một cái thể gọi là bự hoành tráng, chứ không phải là nó đơn giản là nó chỉ là một cái khoảng nhỏ. Ở trên đó một cái dãy bạn nhìn thấy có thể ở khoảng là từ 20 cho đến là 25 căn hộ, là một trong cái dãy rất là lớn. Mà nó có đến tổng cộng là 5 tầng như vậy. Thì khi mà bước vô thì thêm một chuyện vô cùng bất ngờ nữa. Cái chung cư này không phải chỉ là cái hình chữ nhật dài như vậy không. Cái hình chữ nhật dài đó nó chỉ là một mảng của chung cư đó thôi. Và cái chung cư đó được xây hình gọi là bát giác. Nó giống như một cái tấm bùa vậy đó. Nó như một hình bát giác. Nó giống như là cái tấm mà bàn la kinh mà Tân hay đưa lên các bạn coi đó. Nó giống như một cái bàn la kinh. Đó là la bàn về kinh dịch đó, hay là cái bảng âm dương đó, hay là cái bùa bát quái. Đúng rồi, như là cái bùa bát quái mà bạn hay người Hoa hay treo trước cửa nhà đó. Nó xây y chang vậy. Chỉ có một điều cực kỳ đặc biệt. Từ ở ngoài bạn bước vô là phải đi qua 3 cánh cổng. Phải đi qua 3 cánh cổng rất là cao và được khóa rất là kỹ. Mà khi đi vô sâu trong đó nữa là bạn thấy một điều cực kỳ đặc biệt nữa. Mình diễn tả cho các bạn dễ hiểu ha. Đây là một cái lớp ngoài, ở trong là một cái lớp nữa. Ví dụ như ở ngoài này một cái lớp tường ở ngoài này á là nhà bạn thấy đấy phải không? Thì đi vô trong là một lớp nữa. Và hai lớp này nó cách nhau này nè, bởi một cái cầu thang nối đi qua. Có nghĩa là căn chung cư này nó có 2 dãy nhà song song với nhau, nối bằng một cái cầu thang ở giữa. Rất là phức tạp. Và ở trũng ở giữa thì các bạn tưởng là cái giếng trời đúng không? Khi bạn nghĩ đến cái bàn bát quái á, bạn nghĩ ở giữa là giếng trời không? Ở giữa nó xây một cái trụ. Và cái trụ đó là thang máy. Và nó chĩa ra 3 con đường để đi về 3 hướng, là 3 cái lô đại diện đi về 3 hướng trong một cái hình bát quái như vậy. Những ai mà phải có sức tưởng tượng, hoặc là những ai mà giỏi về hình học thì các bạn mới hiểu được cái chung cư này nó xây kỳ cục như vậy đó, mà nó lại bỏ hoang. Các bạn có cảm thấy nó kỳ không? Bỏ hoang. Nhưng mà bạn biết thời điểm đó cái nhóm múa nó không có sợ, và nó cảm thấy cái chuyện đó rất là bình thường. Thì những người trong nhóm múa mới vào trong đó để tập. Thì khi tập á, thì bấm thang máy thì thang máy vẫn hoạt động, thì là đi lên lầu 4. Và người bảo vệ ở đó họ chỉ cho mình lên lầu 4 thôi. Họ không có cho mình đi lên bất cứ dãy nào khác. Mà số 4 là số tử. Nó rất là xui. Nó rất là kỳ. Thì mới đi lên cái chỗ đó. Thì đi ra cái dãy hành lang đó tập. Thì khi ra dãy hành lang á, thì chỉ có một mình nhóm múa với Tân và cái người quản lý. Còn nhóm nhạc á, cái nhóm ca của ảnh á, thì là tập bên sân khấu. Chỉ có nhóm múa tập riêng là múa riêng thôi. Thì trước cái sự tình đó thì Tân có đi một vòng. Ít lắm, Tân không đi nhiều, Tân đi một vòng, Tân coi những cái nhà như thế nào. Thì thời điểm đó Tân có chụp cho một số bạn trong nhóm múa. Là Tân có chụp lại, tại vì cái chiều sâu nó rất là đẹp. Và cái view nó nhìn ra bên ngoài á rất là hay. Thì mình chụp lại thì mình vô tình mình thấy trong những cái cửa sổ của những căn hộ đó, nó bàn ghế nó vẫn còn yên nguyên. Thậm chí nó không hề có bám bụi. Có cả bàn thờ, linh vị, hình ảnh. Và giống như ở đó người ta vẫn sống bình thường, chứ không phải là ở nơi đó là cái nơi mà không có người. Thì mình không hiểu tại sao người ta nói là bỏ hoang.
Thì Tân mới suy luận là bảo vệ cho mình lên đây ở lầu 4 thì chắc chắn lầu 4 là nơi phải có ai đó ở, hoặc giả người bảo vệ hoặc là những người bảo vệ ở đó ở thì nó mới sạch sẽ, còn những khu còn lại chắc chắn nó sẽ dơ. Thì đó là suy nghĩ của mình. Thì mình đi một hồi á, mình mới nhìn thấy nữa là ở trên trần của những cái dãy hành lang đó nó có những cái lỗ thông gió rất là kỳ. Thí dụ như cái lỗ mà để bạn đi leo lên sân thượng thì nó phải nằm ở lầu 5. Những bạn nào ở những cái căn chung cư cổ ngày xưa đó là sẽ có một cái lỗ nhỏ vừa đủ cho một cái người rất là ốm thôi leo lên trên đó. Nó có cầu thang leo lên để mà sửa nước nè, cái bồn nước này kia của chung cư đó. Còn đằng này ở tầng 4 thì ở trên tầng 4 nó phải là cái hành lang của tầng 5. Thì tại sao nó có một cái lỗ thông gió hay là cái lỗ leo lên như vậy? Vậy thì ở giữa tầng 4 và tầng 5 nó có một khoảng không mà, nó có một khoảng trống sao? Đúng không? Đó là một điều đặc biệt nữa. Thì ở đó xà quần một hồi thì đến khoảng 4 giờ rưỡi thì Tân mới đi xuống dưới trước. Thì khi Tân xuống dưới thì rất là may mắn là cái người bảo vệ cũng đang đi lên. Thì ông bảo vệ này á, ổng đưa Tân xuống. Thì khi mà xuống thì Tân mới thấy một chuyện là lúc nào cũng khóa 3 lớp cửa, mà khóa bằng ổ cứng rất là bự, cái ổ khóa rất là bự. Ông mới mở 3 lớp ra và Tân đi ra. Thì khi Tân đi ra, Tân mới đi ra ngoài, Tân mới nhìn lên nhóm múa vẫn còn đang tập. Thì Tân mới hét lớn lên, Tân kêu ê, tôi đi nha, có gì tối gặp lại nha. Đó, thì Tân nghe từ trên nhóm múa nói xuống á, là tối nay không gặp lại đâu, tối nay tụi tôi không diễn, ngày mai tụi tôi mới diễn. Tức có nghĩa là ngày mai nhóm múa diễn vào buổi sáng, buổi tối hôm nay là chỉ có ca sĩ hát thôi, là nhóm múa ngày mai sẽ mở màn cho cái đại hội gì đó. Thì mình hiểu là như vậy, tại vì mình đi theo mình chụp hình, chứ không phải đi theo là để mà tổ chức sự kiện gì hết. Mình không có nắm được cái tổ chức người ta như thế nào. Thì Tân mới đi về. Thì khi Tân đi về là Tân ăn uống xong thì bên kia sắp xếp phòng cho Tân ở. Thì Tân ở một cái phòng mà phòng Tân ở chung với cái người bầu xô mà bút cái xô đó. Thì Tân nằm, Tân mới hỏi ủa anh, vậy nhóm múa tối nay ngủ đâu? Thì cái anh nó mới nói là nhóm múa thì có lẽ ngủ ngoài xe, hoặc là nếu được thì ngủ lại tầng 4 của cái chung cư luôn, đâu có sao. Anh lên anh thấy chỗ đó cũng sạch sẽ. Thì Tân mới nói là em thấy chỗ đó nó cũng sạch. Thì đêm hôm đó đó là tầm khoảng 10 giờ rưỡi. Thì lúc đó là cái anh mà bầu xô anh mới nói rằng là mình đi mua một chút xíu mồi đi, đồ ăn, mình lên mình rủ nhóm múa xuống để mà nhậu. Chứ để nó tụi nó chảnh một mình nó cũng tội, không biết giờ nó ăn cơm gì chưa. Thì lúc này á, Tân với cái anh đó với một người bảo vệ nữa đi ra tới. Thì Tân mới hét lớn lên, Tân kêu là ê, xuống đây ăn không? Thì Tân nghe một cái giọng nói từ ở trên nó vọng xuống rằng là không ăn, mệt lắm rồi. Thì mình nghe rõ ràng là như vậy. Thì mình mới về. Mấy người kia tại vì cái quan trọng là công việc chứ không phải là đi nhậu. Một khi cái bên kia đã không chấp nhận thì mình phải đi về. Thì khi Tân với anh bầu xô về á, thì hai anh em lai rai với nhau rồi ngủ. Lúc nào không biết thì sáng đại hội mở ra thì tất nhiên là phải kêu nhóm múa nó ra. Đi tìm nhóm múa thì không thấy nhóm múa xuống. Lúc mà đêm bảo vệ lên á, thì các bạn tin không, 10 người trong nhóm múa tất cả đều bất tỉnh ngay lầu 4. Đây là một trong những sự kiện mà Tân chứng kiến. 10 người đều bất tỉnh trên lầu 4. Thì bọn Tân gọi điện thoại xuống không cách nào gọi được. Mà mình la từ ở trên mình la xuống không ai nghe. Mặc dù có người đứng ở dưới mà mình la không ai nghe. Là mình phải đi từ lầu 4 mình đi xuống, mình gọi người bắt đầu cảnh sát là bệnh viện ta mới lên, người ta mới bưng những người này xuống. Khi bưng những người này xuống đưa về bệnh viện, cái đại hội đó banh hết luôn. Bầu xô phải đền lại tiền. Và sau đó là phải điều tra. Thì Tân mới hỏi những người đó là có chuyện gì. Họ mới nói là đêm hôm qua họ la là cứu họ, tại sao Tân với lại người bầu xô không lên cứu. Mà rõ ràng Tân với bầu xô không hề nghe một cái câu gì là cứu hết. Tân chỉ nghe là mệt quá rồi, để tụi tôi ngủ.
Và người bầu xô đó cũng nghe y chang như vậy. Và cái anh bảo vệ ở đó ảnh cũng nghe như vậy. Nhưng mà tức một chỗ là ông bảo vệ là người Đài, ổng không hiểu tiếng Việt, cho nên là ổng không làm chứng cho mình được cái chuyện đó. Thì những người nhóm múa họ mới nói á, là đêm hôm qua đang tập đến 10 giờ mấy, thì trong nhóm có một bạn, thì bạn này lấy hột quẹt ra đốt thuốc, hút thuốc xong thì bạn này tự nhiên không hiểu lý do tại sao, thì bạn này mới chĩa cái điếu thuốc, bạn này cắm ở trên cái hành lang. Thì cái hành lang nó có một cái bờ thềm á, để điếu thuốc đứng. Thì vừa đứng á, một cơn gió nó thổi ngang mà không đổ điếu thuốc, mà điếu thuốc nó hút xuống một cái. Thì ở trên tầng 4 mọi người đều nghe tiếng cười của con nít, và nó vang ra, và nó sâu thăm thẳm. Thì các bạn biết á, một cái chung cư hình bát giác mà nó sâu từ dãy này qua dãy kia, mà nó có 2 dãy song song, thì bạn biết con nít nó cười ở chỗ nào. Thì lúc đó những người nó rất là sợ, và bắt đầu họ rón rén, họ tìm cách để mà họ đi ra cái thang máy. Thì khi mà đi ra thang máy á, họ mới nhìn lên cái lỗ thông gió lúc ban đầu Tân có kể các bạn ở ngay tầng 4 có cái lỗ màu đen. Thì họ thấy một cái đầu con nít nó thò xuống, nó cười với họ, và đứa con nít nó đang bò ngược ở trên trần. Thì những người đó la hét lên và bỏ chạy về hướng thang máy. Nhưng bỏ chạy về hướng thang máy thì không có ai hoạt động thang máy, thang máy bị ngắt điện. Thì họ phải chạy ngược về lại để đi cái cầu thang bộ để chạy xuống. Thì họ chạy xuống tầng 3 đó. Thì những cái cầu thang mà biết của người Hoa người ta làm á, khi bạn chạy xuống tầng 3 thì nó bị khóa ở tầng 3 đó. Họ phải chạy ngược lên lại, họ mới chạy qua cái tầng bên kia, cái dãy bên kia, để mà họ chạy xuống để coi cái chỗ nào nó không khóa là họ xuống được. Thì họ chạy được một chỗ không khóa, xuống tầng 2 nó lại khóa. Mà họ xuống tầng 2 họ vẫn thấy một đứa con nít nó đứng ở bên kia của cái tường mà bị khóa đó. Bên kia cánh cổng bị khóa. Thì cánh cổng đó là cổng sắt, bạn nhìn xuyên được bên kia, nhưng mà nó khóa. Thì đứa con nít nó cười bạn. Thì những người trong nhóm múa này họ sợ quá, tại vì có nữ trong đó nữa, ngoài nam còn có nữ nữa. Thì họ phải chạy ngược lên lại lầu 4. Khi mà họ chạy ngược lên lại lầu 4 á, thì bắt đầu họ mới nhìn thấy trong hành lang á, có rất nhiều hồn ma đang sinh sống trong nhà. Mà họ ngồi ăn cơm, họ quét dọn. Là không những vậy á, có những người còn ngồi cười với những người nhóm múa này nữa. Thì đạt đến đỉnh điểm á, thì họ sợ quá, họ mới bất tỉnh. Và họ bất tỉnh từ đêm đó đến sáng luôn. Khi họ kể lại câu chuyện này á, thì cái người bầu xô của Tân rất là bực. Tại vì bên cái phía mà mời mình á, thì họ nói rằng vì nhóm múa mình không có trách nhiệm, cho nên rằng phải đền xô. Còn bên mình thì rõ ràng là họ cho mình ở một cái căn chung cư ma mới xảy ra sự việc như vậy. Thì lúc đó người bầu xô của Tân mới đi điều tra, mới hỏi những người bảo vệ ở đây. Thì người ta mới nói á, cái chung cư này trước đây rất là sầm uất, nhưng không hiểu tại sao các người kiến trúc sư xây dựng á, thì lại xây cái kiểu hình bát giác như vậy, hình cái bát quái. Thì cái sự việc đỉnh điểm xảy ra là một cái đứa trẻ, nó leo lên cái lỗ thông gió đó và nó chết ở trên đó. Từ khi nó chết á, thì những người ở trong cái dãy lầu 4 này nè, dần dần xảy ra rất là nhiều chuyện. Có người bị ăn trúng thuốc chuột chết, có người bị đột tử chết, có người thắt cổ chết. Và số lượng người chết nó kéo ra quá nhiều, cho nên là những dãy còn lại người ta bỏ chạy hết, không ai dám ở trong cái căn tòa chung cư đó. Vậy mà không hiểu lý do tại sao mà những người đó cho cái nhóm của Tân lên trên đó ở. Thì sự việc đó giằng co qua lại khoảng 1 tuần, thì rốt cuộc là nhóm của ông bầu xô đó phải đền. Mặc dù không phải lỗi của mình, nhưng mà bây giờ trên một phương diện nào đó, những người ở đây người ta không chấp nhận cái chuyện tâm linh, cho nên là cái người bầu xô của Tân phải đền. Và sau khi đền cái đó về là ổng làm ăn ổng xui rủi luôn. Tân không hiểu lý do tại sao từ một cái vũ đoàn rất là lớn mà bây giờ ổng mất tất cả mọi thứ. Ổng không những vậy còn thiếu nợ nữa, mà tự nhiên lâm vào con đường cờ bạc. Và cả nhóm bắt đầu rã hết. Và Tân rất là buồn. Thì đó là một trong những cái nhóm mà Tân rất là thích. Và họ đã cùng Tân đi khắp nơi để mà làm nghề trong những cái năm mà khoảng 10 mấy năm về trước. Thì Tân không biết cái tòa chung cư đó ở Đài Loan nó còn hay không. Và nếu như nó còn thì nếu ai biết thông tin về cái chung cư đó như thế nào thì nhớ chia sẻ Tân biết.
Và đây là một câu chuyện mà Tân kể các bạn nghe về quá trình đi làm của Tân. Thì các bạn thấy như thế nào về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.